O R H 4. Mình nhỏ nặng khối 5 tàu đang xài thùng của nó vui rồi. Cái hàng này là chất lượng đang xài, còn cái xanh xanh quá dở dục rồi. Đây này em 200 Retro tiêu chuẩn quốc tế qua li ti của Thái, kiểu là Thái Nhật, hình là bằng sức Trung Quốc, xài rất chất lượng không có nói gì tệ quá. Cái thùng đó B test nhỏ nhưng mà có vỏ, nhỏ nhưng mà nó có vỏ. Chọn hàng là xài, lỗi này xài được, lỗi kia lỗi xanh xanh gì thì dở, xài không được, dục luôn. Mình nhỏ nặng khối 5 tàu đang xài thùng của nó vui rồi. Cái hàng này là chất lượng đang xài, còn cái xanh xanh quá dở dục rồi. Đây này em 200 Retro tiêu chuẩn quốc tế qua li ti của Thái, kiểu là Thái Nhật, hình là bằng sức Trung Quốc, xài rất chất lượng không có nói gì tệ quá. Cái thùng đó B test nhỏ nhưng mà có vỏ, nhỏ nhưng mà nó có vỏ. Chọn hàng là xài, lỗi này xài được, lỗi kia lỗi xanh xanh gì thì dở, xài không được, dục luôn.
cái đầu ha, đầu đứt rồi. 220V cái quạt của nó không cảo nha, sau này đừng có mua làm nha, làm này chết luôn đó.